toàn thể quý vị đang có mặt tại chương trình khai trương Volvo Cars tại Hà Nội của Bắc Âu ô tô và Bắc Âu ô tô Hà Nội. Một tràng vỗ tay từ những người Việt Nam của chúng ta trước được không ạ? Ladies and gentlemen, we warmly welcome all of you to join the grand opening ceremony of Volvo Cars in Hanoi by Bắc Âu Auto and Bắc Âu Auto Hà Nội. Kính thưa quý vị khách quý, kính thưa tất cả quý vị đại biểu đang có mặt trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta. Volvo là thương hiệu không còn xa lạ với người châu Âu và trên toàn thế giới. Với người Việt Nam, chúng ta biết đến thương hiệu xe hơi Volvo như là một trong những thương hiệu hàng đầu trên thế giới đến từ Thụy Điển, là niềm tự hào của người dân vùng Scandinavia. Những sáng tạo của chiếc xe Volvo được biết đến với tiêu chuẩn hàng đầu thế giới về sự an toàn, sang trọng và tính công nghệ. Và chúng tôi cũng biết rằng những tín đồ yêu xe hơi tại Việt Nam đang rất háo hức mong chờ được trải nghiệm và chiêm ngưỡng những tính năng hoàn toàn mới của dòng xe hơi sang trọng và đẳng cấp này. Và kể từ tháng 3 năm 2016, tập đoàn Volvo Cars đã công bố Bắc Âu Auto là nhà phân phối chính thức cho thương hiệu xe Volvo tại Việt Nam. Sau một thời gian chuẩn bị về cơ sở hạ tầng cũng như tổ chức kinh doanh, chúng tôi vui mừng tổ chức lễ khai trương chính thức trung tâm Volvo Car Hà Nội, trung tâm phân phối và bảo hành chính hãng đầu tiên của Volvo Cars tại khu vực phía Bắc. Đề nghị quý vị nhiệt liệt chào mừng. Ladies and gentlemen, as the global car brand from Sweden since 1927, Volvo's inventions have been known as a world-class standard in safety, luxury and technology. From March 2016, Volvo Cars Group has chosen Bắc Âu Auto to be the official distributor of Volvo brand in Vietnam. After a period of preparing for both infrastructure and operation in the business, we are pleased to launch the Volvo Car Hà Nội, the first official distributor and maintenance center of Volvo Cars in the North. Và kính thưa quý vị, tới tham dự buổi lễ ngày hôm nay cho phép chúng tôi xin được giới thiệu sự hiện diện của các vị đại biểu, các vị khách quý. Ladies and gentlemen, coming to this event, we are proudly to introduce to you the presence of our VIP guests. Xin được trân trọng giới thiệu ngài đại sứ Thụy Điển tại Việt Nam, ông Perik Holberg, Mr. Perik Holberg, the Sweden ambassador to Vietnam. Xin được trân trọng giới thiệu bà Camilla Melander, vụ trưởng vụ xúc tiến thương mại Bộ Ngoại giao Thụy Điển, cựu đại sứ Thụy Điển tại Việt Nam. Madame Camilla Melander, the Deputy Director General at the Swedish Ministry for Foreign Affairs and Head of Department for Promotion of Sweden, Trade and Corporate Social Responsibility, former Swedish Ambassador to Vietnam. Xin được trân trọng giới thiệu ngài Jerry Conan, Phó Chủ tịch Tập đoàn Volvo Car Thụy Điển, khu vực châu Á Thái Bình Dương. Mr. Jerry Conan, the Vice Chairman of Volvo Cars Asia Pacific. Xin được trân trọng giới thiệu ông Chris Wells, Giám đốc Volvo Cars khu vực châu Á. Mr. Chris Wells, Market Area Director Asia Pacific Region. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Bình Minh, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Bến Hành, thành viên sáng lập Volvo Việt Nam. Mr. Nguyễn Bình Minh, the CEO of Bến Hành Group, the founder of Volvo Việt Nam. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Quang Tiên, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Bến Hành, thành viên sáng lập Volvo Việt Nam. Mr. Nguyễn Quang Tiên, the former CEO of Bến Hành Group, the founder of Volvo Việt Nam. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Vĩnh Thọ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Savico, trưởng ban cố vấn Hội đồng Quản trị Công ty Savico. Mr. Nguyễn Vĩnh Thọ, the former chairman of Savico, the head of consultant board of management of Savico. Xin được trân trọng giới thiệu ông Mai Việt Hà, Tổng Giám đốc Công ty Savico, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần ô tô Bắc Âu. Mr. Mai Việt Hà, the CEO of Savico, chairman of Bắc Âu Auto. Xin được trân trọng giới thiệu ông Bùi Cao Sinh, Tổng Giám đốc Bắc Âu Auto. Mr. Bùi Cao Sinh, CEO of Bắc Âu Auto. Xin được trân trọng giới thiệu ông Phạm Mạnh Cường, Chủ tịch Bắc Âu Hà Nội. Mr. Phạm Mạnh Cường, chairman of Bắc Âu Hà Nội. Chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện ngày hôm nay với đại diện của Đại sứ quán Thụy Điển tại Việt Nam, các quý vị khách mời là đối tác bằng hữu thân thiết của Savico, của Bắc Âu Hà Nội, các anh chị phóng viên, các cơ quan thông tấn báo chí, các đơn vị truyền thông, và đặc biệt là sự có mặt của rất nhiều quý khách hàng đã yêu quý thương hiệu Volvo Cars và những khách hàng đang và sẽ quan tâm đến thương hiệu của chúng tôi. Một lần nữa xin được nồng nhiệt chào đón sự hiện diện của toàn thể quý vị.
And last but not least, our distinguished guests who are the representatives of Sweden Embassy in Hanoi, partners of Savico, VOLVO Hà Nội, reporter and representatives of media, and especially our potential customers of Volvo Cars. Và để mở đầu chương trình thì ngay sau đây thay mặt cho ban tổ chức, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu sự hiện diện của ông Nguyễn Anh Linh, Tổng Giám đốc VOLVO Hà Nội sẽ có đôi lời phát biểu cùng quý vị. And now to start our event today, would you like to welcome Mr. Nguyễn Anh Linh, the Managing Director of VOLVO Hà Nội on stage to have a few speech. Kính thưa ngài Frederick Hobart, Đại sứ Vương quốc Thụy Điển tại Việt Nam. Kính thưa quý vị lãnh đạo, quý vị đại biểu và các quý vị khách quý. Lời đầu tiên, thay mặt cho Bắc Âu và Bắc Âu Hà Nội, xin được nhiệt liệt chào mừng quý vị đến dự lễ khai trương trung tâm Volvo Car tại Hà Nội. Volvo Car là thương hiệu xe cao cấp uy tín đến từ Thụy Điển với một hành trình 90 năm lịch sử. Về triết lý lấy con người làm trung tâm, Volvo đã không ngừng phát triển và ngày nay đã trở thành một thương hiệu ô tô hàng đầu với sự sang trọng, chất lượng, thân thiện với môi trường và đặc biệt là an toàn hàng đầu thế giới. Tập đoàn Volvo Car đã tin tưởng lựa chọn Sweden Auto và Bắc Âu Auto là nhà nhập khẩu và phân phối chính thức của hãng tại Việt Nam vào tháng 3 năm 2016. Sau quá trình tích cực triển khai dự án, đến đầu năm nay chúng tôi đã chính thức bàn giao những chiếc xe đầu tiên đến với khách hàng tại Việt Nam. Sự kiện khai trương trung tâm Volvo Car Hà Nội ngày hôm nay khẳng định sự có mặt và chính thức đi vào hoạt động của thương hiệu Volvo Car tại Việt Nam. Sự kiện này cũng khẳng định cam kết của Bắc Âu ô tô mang đến cho khách hàng chất lượng dịch vụ đẳng cấp, mạng lưới dịch vụ bảo hành trong phạm vi cả nước và những trải nghiệm độc đáo khi sử dụng ô tô cao cấp Volvo tại Việt Nam. Bên cạnh việc chính thức phân phối các dòng sản phẩm của Volvo, các trung tâm Volvo Car sẽ cung cấp các dịch vụ sau bán hàng, phụ tùng và phụ kiện chính hãng theo tiêu chuẩn toàn cầu của Volvo Car tới khách hàng Việt Nam. Volvo Car Hà Nội là một công trình kiến trúc mang những nét đặc trưng và phong cách thiết kế của vùng Scandinavia. Trung tâm được đầu tư trang bị máy móc, thiết bị, công nghệ hiện đại đạt tiêu chuẩn mới nhất của Volvo Car. Đội ngũ kỹ thuật viên được đào tạo chính quy, bài bản từ Volvo Car sẽ đáp ứng các yêu cầu về bảo hành, bảo dưỡng và sửa chữa, mang lại sự hài lòng cao nhất cho quý vị trong thời gian tới. Kính thưa quý vị, để có được ngày hôm nay, tôi xin trân trọng gửi lời cảm ơn chân thành đến sự quan tâm, hỗ trợ của Đại sứ Thụy Điển tại Việt Nam, các cán bộ Đại sứ quán Thụy Điển tại Hà Nội, sự đồng hành và giúp đỡ của các đại diện của tập đoàn Volvo Car, sự hỗ trợ giúp đỡ của công ty Savico, công ty Bắc Âu, các đối tác, nhà thầu và nhà cung cấp đã hỗ trợ giúp đỡ chúng tôi hoàn thành và đưa vào hoạt động trung tâm này. Xin được chân thành cảm ơn các anh chị phóng viên, đại diện các cơ quan truyền thông đã luôn quan tâm, theo dõi và đưa tin về sản phẩm và thương hiệu Volvo đến khách hàng Việt Nam. Đặc biệt, nhân dịp lễ khai trương hôm nay, tôi trân trọng gửi lời cảm ơn đến những quý khách hàng đầu tiên đã tin tưởng, ủng hộ chúng tôi trong suốt thời gian qua. Kính mong quý khách hàng tiếp tục ủng hộ, đặt niềm tin vào thương hiệu Volvo và vào sự phục vụ của Volvo Car Hà Nội nói riêng. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đại biểu, quý vị khách quý cùng các cơ quan truyền thông báo chí đã đến tham dự lễ khai trương Volvo Car Hà Nội ngày hôm nay, và tôi mong rằng quý vị sẽ có những trải nghiệm tuyệt vời cùng các sản phẩm và dịch vụ của Volvo Car trong thời gian tới. Kính chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin trân trọng cảm ơn. Xin được cảm ơn ông Nguyễn Anh Linh. Thank you Mr. Linh. Kính thưa quý vị, phải nói rằng Volvo Car là niềm tự hào của người dân đất nước Thụy Điển, là hiện thân cho những giá trị cốt lõi của người Thụy Điển. Volvo Cars tại Việt Nam đã nhận được sự quan tâm, sự ủng hộ và hỗ trợ to lớn từ Đại sứ quán Thụy Điển trong suốt quá trình xây dựng thương hiệu cho đến ngày hôm nay. Trong buổi tối này, chúng tôi rất vinh dự được chào đón sự hiện diện của ngài Frederick Hobart, Đại sứ Vương quốc Thụy Điển tại Việt Nam và các cán bộ ngoại giao của Đại sứ quán Thụy Điển tại Việt Nam. Và ngay sau đây, chúng tôi xin mời tất cả quý vị hãy cùng hướng lên sân khấu để chào đón sự hiện diện của ngài. Ladies and gentlemen, as a prestige brand from Sweden, Volvo Cars embody the core Swedish values. Volvo Cars Vietnam has received the value, care and support
from Sweden Embassy in Vietnam through the process of setting up Volvo business in Vietnam, and would like to invite Mr. Perik Hobert, the Honorable Ambassador of Sweden to Vietnam, to deliver his speech. Please. Ladies and gentlemen, let me say, finally, it's fantastic to be here. My name is Per-Erik Högberg. Tôi là đại sứ Thụy Điển ở Việt Nam. And since I came in September, serving in this position is a fantastic opportunity and a privilege, not least because the long history and the long friendship between our two countries. Sweden was the first Western country to establish diplomatic relations with Vietnam already in 1969, and through several decades there were substantive development cooperation programs, resulting, among other things, in the construction of several hospitals and the Bảng paper mill. Throughout the years, there has been a lot of technology, knowledge and skills transferred from Sweden to Vietnam. When I arrived here, I knew all about this history, and I had a clear idea how I would and how I could form a very solid and stable foundation to build my continued work on, and to benefit from when developing the Swedish-Vietnamese relationship and taking it into the future. What I did not fully understand, however, was that another benefit of my job was to be driven around in the embassy brand new Volvo XC90 car, delivered straight from the Torslanda factory in Sweden, one of the few still on the streets here in Hanoi. Because riding in this car is basically like traveling in a billboard for everything that Sweden stands for. I think the slogan "Made by Sweden" really says it all. Volvo Cars embodies the core Swedish values, combining innovation, quality, and stylish Scandinavian design with very humanistic principles, including care for people and care for the environment. And it's not for nothing that is the preferred choice of car of both our Prime Minister and our King of Sweden. Not least, environmental concern is a cornerstone for the Swedish people and the Swedish society. We must take the consequences of our actions for nature and for climate seriously, and we must take responsibility for them. Volvo Cars, as we heard, has for many years been supporting the environmental development through technical innovations and dedication towards making their manufacturing sustainable. Among other things, this has resulted in the decision not to develop large fuel-consuming engines, but rather working with high-efficient, small engines offering the big engine performance and the small engines' small fuel consumption. I would say that this is a very Swedish approach, offering consumers exciting solutions and caring for the environment at the same time. Standing here today, next to this impressive facility, I cannot but think of this as a symbol or even a milestone in the new and the future relationship between Sweden and Vietnam. Even though trade between our two countries is still quite modest, it's steadily on the rise, as is the interest of Swedish companies for investing and producing here in Vietnam, as well as in selling their products and services on the Vietnamese market. I think the exchange of technology, knowledge and skills will continue, only in a different and better form than before. So it is only fitting that with the opening of this showroom, this development is right now being driven by cars made by Sweden. I understand that as much as this opening potentially marks the beginning of a new era, it is probably also the end of another one.
I and the embassy's XC90 will probably not be as exclusive of a site much longer. As much as I will miss getting all the attention, it is a development that I can hardly regret. I happily invite all potential Volvo buyers in Vietnam to join me in riding in the style, the comfort and the security that Volvo cars provide. Finally, today I would also like to acknowledge the presence of my predecessor, my colleague Camilla Melander, the present head of Trade and Promotion, Export Promotion at the Swedish Ministry for Foreign Affairs. And last but not least, I want to thank my friends at Volvo for inviting me to come and speak here today. I wish you all the best in the future, and I look forward to a strong and continued cooperation. Sinkham, thank you very much. As a quotation from Sweden, we have heard that it's an idiom about Swedish. There are three essential factors in the Swedish life, which is having a house, having a dog, and having a Volvo car. They are so essential, and we hope that with the appearance of Volvo Car Việt Nam, we will, as soon as possible, will have that essential factors as our essential values. Kính thưa quý vị, Linh vừa mới có chia sẻ với ngài đại sứ Thụy Điển, đó là có một câu ngạn ngữ của Thụy Điển, đó là một người Thụy Điển thì phải có một căn nhà, phải có một chú chó nhỏ, phải có một chiếc xe Volvo. Và chúng tôi hy vọng là với sự hiện diện của Volvo Car Hà Nội thì những chiếc xe Volvo cũng sẽ trở thành tài sản thiết yếu của những người thành đạt. Quý vị có đồng ý không ạ? Xin quý vị dành một tràng vỗ tay thật lớn cho ngài đại sứ Thụy Điển. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với bài phát biểu tiếp theo. Chúng ta sẽ cùng chào đón lên sân khấu ông Jerry Conan, Phó Chủ tịch Tập đoàn Volvo Car, phụ trách khu vực châu Á, Thái Bình Dương, sẽ có đôi lời cùng với tất cả quý vị trong buổi tối ngày hôm nay. And next we would like to invite Mr. Jerry Conan, who will represent for Volvo Group and share some thoughts, please. Chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn cho ngài ạ. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome. My name is Jari Kohonen, and I'm responsible for Volvo Cars commercial operations here in Asia Pacific. Volvo Cars is doing great. In 2016, our company made another record year, delivering over 534,000 cars and making operating profit of 11 billion SEK, the Swedish crowns, which is 66% improvement from previous year. Operating margin was 6.1% versus 4% a year earlier. Volvo Cars have a great momentum, and 2017 is going to be again another record year for us. 90 years ago, being more precise, 45 days from now, Volvo Cars will have its 90 years birthday, so 14th of April. But 90 years ago, Volvo Cars was founded, and since then we have followed the operational principles of a human-centric approach. Today, the promise and operation guidelines follow very much the same principle. People are in the center of what we do. We deliver 3 brand promises. We want to make you feel special. This is with cars with Scandinavian definition of luxury in its pure simplicity, space, versatility and quality. Volvo Cars has a world-class and award-winning design. The all-new XC90 that you can see in many places in here as well is the most awarded car in the history. And again, the all-new S90 has already won the prestigious Red Dot Design Award. We embrace the life quality and attention to detail. The second promise is that we protect what is important to you, whether it is personal safety of you or the others, both inside and outside of the car. The 3-point seatbelt, as we all know today, is Volvo invention already from 1959. Our safety vision is that in 2020, nobody will get killed or seriously injured in the new Volvo car. One of the key initiatives for achieving this is autonomous driving, and in fact next year
we are piloting autonomous driving in 3 different locations: Gothenburg, London and Shanghai. Our cooperation with Uber and Autoliv and a joint venture with Autoliv are also strong steps towards this direction. But it's not only protecting the safety aspect, but it's also protecting the environment. The 3-way catalytic converter, as we know today, is again the Volvo invention since mid-70s, and our latest, the state-of-the-art 2-liter Drive E engine technology, and of course the electrification strategy. By 2025, we want to have 1 million electrified Volvo cars on the roads. And then as a third promise is to make life less complicated. This means that there are technical solutions like state-of-the-art human-machine interface, which is technologies for the sake of making usage easier and more simple instead of just having technologies for the sake of technologies. I must say that the management team of Sweden Auto and Bach Auto have shown great wisdom in timing. This is the time to be a Volvo car partner. I want to thank you for your trust and belief to our common future. Volvo car transformation has now entered to the second phase, where it started with the all-new award-winning XC90 introduction with the new Scandinavian definition of luxury, new design language, and many technological innovations. New scalable product architecture, including new Drive E engine technologies, and a stunning high-performance twin-engine plug-in hybrid electric vehicle, just to name a few. Now the stage 2 continues with further new product introductions which are coming soon. In a few years' time, the all-new XC90 will be the oldest product in our product portfolio. The success of XC90 series continues as both S90 and V90 are amongst the final 7 cars that are competing the Car of the Year prize. The Asia-Pacific region is very important for Volvo Cars' growth ambition. We have high expectations on our cooperation with Sweden Auto and Bach Auto and how the market will contribute to our future business in long term. And as I have already said, the timing is perfect. It could not be better than it is now. Stage 2 in the Volvo Cars transformation with complete renewal of our product portfolio will support the business here in Vietnam. We are very much looking forward to having many new Volvo car customers in the streets of Vietnam. Thank you very much. Kính thưa quý vị, ngay lúc này thì ngài Jerry sẽ ở lại sân khấu để cùng trao chứng nhận cho nhà phân phối ủy quyền Bắc Âu Hà Nội. Và ngay lúc này chúng tôi xin được mời lên sân khấu ông Nguyễn Anh Linh, đại diện của Bắc Âu Hà Nội sẽ lên sân khấu đón nhận vinh dự này. Xin trân trọng kính mời. I'd like to invite Mr. Nguyễn Anh Linh of Bắc Âu Automobile go on stage to get the honor. Xin quý vị hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng cho Bắc Âu ô tô và Bắc Âu ô tô Hà Nội. Kính thưa quý vị, và từ giờ phút này thì Bắc Âu ô tô Hà Nội, Volvo Car Hà Nội đã trở thành nhà phân phối ủy quyền chính thức của Volvo Car tại Việt Nam. Xin chúc. Thank you very much. Ngay lúc này, chúng tôi xin được mời lên sân khấu ông Mai Việt Hà, Tổng Giám đốc Savico sẽ lên sân khấu trao quà lưu niệm của Savico cho Volvo Car Hà Nội. Xin trân trọng kính mời on stage to deliver the gift for Volvo Car Hà Nội. Thành món quà tài sản không thể thiếu cho mỗi người dân Việt Nam. Thank you. Chúng tôi xin mời tất cả quý vị hãy cùng hướng mắt của mình lên màn hình sân khấu để cùng lắng nghe một câu chuyện, để cùng chiêm ngưỡng một câu chuyện vô cùng ý nghĩa được kể lại qua những nét vẽ của nghệ sĩ tranh cát Trần Quang. Ladies and gentlemen, to celebrate this moment, please turn your attention onto stage to enjoy our special performance. A meaningful story is told by our artist Trần Quang. Please. En gång på en spark, landsortsfyret snöstormen drar in. Tät snö som gloppar i Mariabergets backar, hett och svett på stad i Härnösand. En tradare i snörök mellan Kiruna och Flärna, väntande ljus vid Visby hamn.
Chandro. Vi om min själ i den sista färden. Öppna stilen och romar som ett vilddjur genom natten. Går där och släcker sina ljus. En solpiskad matchstrand är sitt paternoster. Stockholm city svajar i sitt rus. Det är då som det stora vemodet rullar in. Från havet blåser isande bråkar vind. You can try but never stop me. This is what I'm made of. I will never ever let go. This is what I'm made of. No one can control me. 'Cause this is what I'm made of. You can hate but never break me. This is what I'm made of. You can try but never stop me. 'Cause this is what I'm made of. I will never ever let go. 'Cause this is what I'm made of. No one can control me. 'Cause this is what I'm made of. You can hate but never break me. 'Cause this is what I'm made of. You can try but never stop me. 'Cause this is what I'm made of. I will never ever let go. 'Cause this is what I'm made of. No one can control me. 'Cause this is what I'm made of. You can hate but never break me. 'Cause this is what I'm made of. No one can control me. 'Cause this is what I'm made of. You can hate but never break me.
chúng tôi muốn giữ tràng vỗ tay của quý vị lâu hơn nữa dành cho nghệ sĩ tranh cát Trần Quang. Thank you, Trần Quang, for your very interesting performance. Kính thưa quý vị, và ngay lúc này thì chúng tôi tin là tất cả quý vị đã vô cùng mong chờ đến giây phút quan trọng buổi tối ngày hôm nay của chúng ta rồi, phải không ạ? Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu các vị khách quý sẽ cùng với chúng tôi tham gia vào nghi thức khai trương. Would like to invite on stage Mr. Perez Herbert, the Sweden ambassador to Vietnam. Please come to the center. Would like to invite Madame Camilla Melander, Deputy Director General at the Swedish Ministry for Foreign Affairs and the head of the Department for Promotion of Sweden Trade and Corporate Social Responsibility, former Swedish ambassador to Vietnam. Would like to invite Ms. Chris Wells, the Market Area Director, Asia Pacific Region. Chúng tôi xin được mời lên sân khấu ông Nguyễn Bình Minh, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Bến Thành. Chúng tôi xin được mời lên sân khấu ông Nguyễn Quang Tiên, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Bến Thành. Would like to invite Mr. Jerry Coleman, Vice Chairman of Volvo Cars Asia Pacific. Và chúng tôi xin được mời lên sân khấu ông Mai Việt Hà, Tổng Giám đốc Savico. So you know the rule is we have the start button here to represent for the start of Volvo Cars Hà Nội. And we'll count down from 3, 2, 1. And when we start, you will slightly scroll the button. Kính thưa quý vị, ngay lúc này thì các vị khách của chúng ta đã sẵn sàng rồi. Quý vị hãy đếm từ 3 đến 1, đếm ngược để chúng ta cùng bắt đầu khoảnh khắc vô cùng quan trọng của buổi tối ngày hôm nay, được không ạ? Quý vị sẵn sàng chưa? 3, 2, 1, start! Congratulations! Kính thưa quý vị, từ giờ phút này, Volvo Car Hà Nội đã chính thức đi vào hoạt động. Với lễ khai trương này, chúng ta sẽ cùng hy vọng những thành công mới sẽ đến với Volvo Cars. Và những chiếc xe sang trọng, đẳng cấp sẽ là món quà không thể thiếu dành cho những người yêu xe hơi tại Việt Nam. Và trong giây phút này thì chúng tôi tin là tất cả quý vị ở phía dưới quý vị cũng đã có trên tay những ly rượu của mình, đúng không ạ? Quý vị hãy cùng nâng ly chúc mừng cho thành công trên lễ khai trương của Volvo Car Hà Nội ạ. Và hãy cùng hô từ 1 đến 3 và cheers để chúc mừng cho thành công của Volvo Car Hà Nội ạ. Quý vị sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, cheers! Congratulations! Xin được cảm ơn các vị khách quý. Thank you so much. Kính thưa quý vị, vậy là showroom Volvo Car Hà Nội đã chính thức đi vào hoạt động. Và từ đây chúng tôi tin tưởng rằng những chiếc xe Volvo Car chất lượng, an toàn, sang trọng và đẳng cấp sẽ thật sớm đến tay những người tiêu dùng. Và ngay sau đây chúng tôi xin mời tất cả quý vị khách quý sẽ chính thức đi vào thưởng thức bữa tiệc được chúng tôi chuẩn bị công phu từ khách sạn Sheraton Hà Nội. Cùng chúng tôi thưởng thức rượu vang trong không gian của Scandinavian. Và chúng tôi tin là chúng tôi sẽ còn mang đến nhiều những điều bất ngờ thú vị dành tặng cho quý vị ở những phần sau của chương trình. Xin cảm ơn quý vị.